Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì cùng mình làm cái món ăn vặt siêu giòn nha. Rất là đơn giản các bạn, chỉ với bột gạo thôi. Bánh cho ra giòn ngon nè, và mình ăn được vài ngày luôn. Cùng với cái vị mặn mặn nè, cay cay, thơm thơm. Thì đặc biệt các trẻ nhỏ và người lớn gì ăn cũng mê hết trơn. Thì mời các bạn cùng xem video để biết cách làm nha. Mình có chuẩn bị đây là 200g bột gạo. Thì bột gạo các bạn dùng loại nào cũng được. Ở đây mình lường bằng 2 cái chén nha. Tiếp theo mình có là hành tím, tỏi và ớt để cho nó thơm ngon đó. Gia vị ở đây thì mình có hạt nêm, tiêu, muối, đường, mọi thứ một ít nha. Đừng có đậm quá nó sẽ mặn. Bơ thì chút nữa mình sẽ lường ra, bơ thực vật. Mình dùng 250ml nước lọc, nước bình thường thôi. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho hết phần tỏi, hành, ớt vô mình xay. Nước thì mình cho một ít thôi nha, cho nó dễ xay á. Còn phần còn lại một chút nữa mình sẽ trộn vào sau. Xay cho hỗn hợp hành này nó mịn ra. Rồi bây giờ nó nhuyễn rồi nè. Bây giờ mình đi pha bột luôn nha. Cho hết 200g bột gạo vô trong cái chảo. Thì mình lường chén cho các bạn nào không có cân á, để lường. Bắt lên bếp các bạn sẽ để lửa nhỏ. Mình rang cho bột nó chín á. Rang khoảng chừng 5 phút là được nha. Mình làm vậy thì chút nữa trộn vô bột á, cái bánh nó dễ ngấm nước. Rang khoảng 5 phút thì mình thấy phần bột của mình nó nóng. Và mình sờ tay vào thấy nó nóng là được. Rồi mình tắt bếp. Cho hết cái hỗn hợp đã xay vô trong chảo luôn. Phần nước còn lại cho vào luôn. Cho vào đây chút xíu màu dầu điều để cho cái bánh của mình nó có màu đẹp. Các bạn không có thì khỏi cho, hoặc cũng có thể thay bằng ớt bột. Gia vị mình cũng cho vào luôn. Bơ thì mình sẽ dùng 1 muỗng cà phê nha. Có bơ vô trong hỗn hợp bánh á, thì khi mà các bạn chiên lên á, ăn cái bánh rất là thơm. Mình sẽ nấu cho hỗn hợp này nó nóng sôi lên. Cái phần gia vị nó sẽ tan, bơ cũng tan ra. Khi hỗn hợp còn nóng sẽ cho vào trong bột. Các bạn vừa cho thì mình vừa trộn đều. Bột vẫn còn ấm ấm á. Trộn cho đều để cho nó ngấm cái hỗn hợp nước này. Rồi các bạn trộn đều nha. Rồi mình hãy cho vào tiếp. Cho nó nóng nóng á, để mình dễ trộn. Rồi mình cho vào hết luôn nha. Tại vì nếu mà các bạn để cho nó nguội á, thì chút nữa bột nó sẽ bị chảy. Mình làm vậy thì bột nó không có bị chảy và nó dẻo mịn. Cứ trộn đều cho cái nước đó, nó ngấm hết vô trong bột. Rồi bây giờ mình thấy nó ngấm đều hết rồi nè. Bột vẫn còn nóng, các bạn sẽ nhồi bột luôn. Thì mình mang thêm cái bao tay cho nó dễ nhồi. Tại vì bột mà còn nóng á, các bạn nhồi nó nhanh mịn lắm. Nếu mà các bạn để cho nó nguội là nó sẽ bị khô. Khi mà mình nhồi á, nó không có được dẻo mịn và nó bị ốc trâu. Nhồi cho nó dẻo mịn là được. Rồi mình rắc thêm một ít bột khô nha. Bột này thì các bạn dùng bột gạo hay là bột năng cũng được nữa. Cho khói bột ra. Rồi các bạn sẽ nhồi sơ lại. Cho nó phủ cái bột áo để cái vỏ bột của mình nó mịn hơn. Và mình nhồi vậy á, chút nữa mình tạo hình nó dẻo. Rồi lăn cho nó hơi dài dài ra. Mình làm giống như là cái phần bột của khoai lang dẻo vậy đó. Các bạn sẽ cắt ra nha. Những cái viên nhỏ nhỏ thì mình làm bằng cái cây dao chặn á, nên mình cắt nhỏ nhỏ chút, mình làm cho nó nhanh. Nhớ phủ thêm bột, mình dùng bột năng á. Các bạn sẽ dàn đều cho nó ra lên cây dao khía vậy nè. Để mình tạo hình á. Vậy là xong rồi. Vo cho nó hơi tròn lại. Các bạn cũng có thể đè vậy nè. Đè dẹp ra. Vậy nó cũng nhanh hơn nữa. Mình làm vậy cho nó đẹp mắt. Làm càng mỏng thì cái bánh càng giòn nha. Còn nếu các bạn làm mà nó hơi dày chút thì ở bên trong nó sẽ còn ruột. Ăn nó cũng ngon. Mình làm xong hết rồi. Tất cả các bánh mình để lên trên này. Mình có phủ thêm bột khô á, để cho những cái miếng bánh nó không có dính vào nhau. Bánh này thì mình có làm một phần là mỏng, phần là hơi dày.
Xong rồi thì mình cho dầu vào chảo để đun cho dầu nóng lên. Khi dầu nóng lên thì các bạn thấy nó sôi lăn tăn vậy là được nè. Mình sẽ thả bánh vô. Đừng có để cho dầu nó sôi bùng quá thì bánh nó chưa kịp giòn á. Mình thả vô và mình vẫn để ở mức lửa trung bình nha. Bánh mà các bạn chiên từ từ thì nó phùng lên và nó giòn được lâu. Mình cứ thả vô nha, cái phần nào nó nổi lên trên thì mình để nó qua một bên. Để miếng bột vô thì miếng bột nó sẽ nằm ở bên dưới dầu á. Nếu mà các bạn dùng cái đũa mình đè đè vậy nè thì cái bánh nó sẽ nở phình ra, giống như là bánh tiêu vậy đó. Tại vì nó ngập ở trong dầu. Còn các bạn không có đè thì nó vẫn giòn nhưng mà nó không có nở ra thôi. Mình chiên đến khi nào mà mình sờ đũa vào á, mình thấy nó vàng và nó giòn rụm lên thì được. Cái bánh mình cho thêm màu điều nhìn rất là hấp dẫn. Vớt lên hết cái chảo này. Rồi mình hãy chiên tiếp nha. Cho nó ráo dầu. Cũng thả tiếp những cái miếng bột còn lại vào chiên. Chiên này nhanh lắm. Các bạn cho vào khoảng 1 đến 2 phút là bánh nó chín vàng à. Là mình có thể vớt ra được rồi. Rồi nó nở căng phình lên luôn. Nhìn ngon quá. Nghe được cái mùi thơm á. Mình chiên xong rồi để cho nó ráo dầu thì mình cho nó ra cái mâm. Hoặc là các bạn dùng giấy nha cho nó thấm bớt phần dầu. Phần dầu mà thấm khô ráo thì bánh mình giữ được lâu, nó không có bị hao dầu. Và độ giòn nó cũng được tăng lên. Rất là giòn luôn các bạn ha. Giòn rụm luôn nè. Cái miếng này là mỏng viền. Rồi mình ăn thử nha. Giòn các bạn. Giòn rụm luôn. Gia vị thơm nè. Cũng mặn mặn cay cay. Ăn rất là hấp dẫn. Ăn không có thua gì salad đóng gói luôn. Chỉ với bột thôi á. Ngon lắm luôn. Cái này mà các bạn làm nha. Rồi cái mình cho vào trong hũ hoặc là trong những cái bọc á, mình buộc kín lại. Mình có thể ăn 3 đến 5 ngày. Vừa dễ mà vừa ngon nữa. Mình sẽ cho vào trong hộp. Đậy kín hơi để không khí nó không có lọt vào bên trong thì bánh nó mới giòn được lâu. Hoặc là nếu mà các bạn để nó hơi mềm á, có cái nồi chiên không dầu mình cho vào để 180 độ trong vòng 5 phút, bánh sẽ giòn rụm trở lại luôn, y như mới chiên. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.